Cảm ơn người yêu cũ rất nhiều. Bía cho em 1 lít. Những quán đồ ăn rất ngon. 35.000 một suất đầy, gọi là đầy tràn luôn. Mình ăn từ hồi mà cô còn một cái sạp gọi là nhỏ nhỏ ấy. Là cũng phải 5 năm trước rồi. Mà khi mở cửa hàng to ra thì giá vẫn để như vậy. Mình gọi chè Khúc Bạch thập cẩm là 35k. Đầy lắm đấy. Đầy tràn luôn. Tràn luôn. Gọi thập cẩm thì có thạch găng này, có khúc bạch này, có thạch này, có nhãn này, có chân trâu, nhà đam. Cái khúc bạch này núng nính vô cùng luôn. Hơi ngọt này. Đấy. Phải cho thêm đá. Đúng rồi. Ngon cực kỳ. Ngoài hè rất là mát luôn ấy. Chè topping ngon và cực kỳ mát nha. Mình ăn là 5 năm đến bây giờ vẫn mê. Ăn bát chè nhiều đến nỗi là no bụng luôn ấy. Và đây là chè gỗ ở số 9 Trần Phú nha.